Hi anh em, chào mừng mọi người quay trở lại với video của mình. Thì nói qua một tí về vàng. Hiện tại thì vàng mình thấy là ok, nó tăng rất là kinh khủng. Nó tăng rất là kinh. Mình có thể là nhìn ở cái view tuần. Đấy, tăng một mạch từ 16x bây giờ đã lên đến 19x rồi. Và có thể nó sẽ phi lên đến gần 20x. Nhưng mà hiện tại ở cái view day này mình nhìn thấy một cái vùng quan tâm nữa. Một cái mức giá quan tâm, ví dụ một cái POI không bóp, mình không bóp thì nó ở cái khu vực là 1950 đến 19 đến 2000 đến 2000. Cái view thứ hai là mình bóp lại, đó là mình lấy cái dâu của cây LC này là nó chỉ là cái vùng 72 thôi, 1972 đến 2000. Thì đây là hai cái vùng mà gần nhất mà mình có thể nhắm tới. Ý là đây nó là một cái mức có thể sẽ set up được một cái lệnh. Ví dụ như đây mình coi đây là một cái SMS đi, và đây là một gì, một cái chóc nhỏ đi chẳng hạn. Đó, được chưa? Thì đây sẽ là cái vùng quan tâm đầu tiên của mình khi mà giá nó tiếp cận đến đó. Và cái giá hiện tại đóng đến tuần trước ấy là nó đang đóng ở 1920 1921. Thì hiện tại cái vùng này thì nó đang ở một cái POI ở H4. Đây mình sẽ về H4. Đây thì mình thấy là gì, ok, nó đang ở trong một cái POI ở trên H4 như này. Thì mình thấy là gì, ok, cái POI này gây ra sự phá vỡ cấu trúc. Ok, trước POI nó có quét thanh khoản, ok, đồng ý. Tiếp theo nữa là một cái pha lên test, nhưng mà vấn đề gì, nó mới chỉ vừa mới chạm vào POI thôi. Thì cái POI này vẫn có khả năng dùng thoải mái khi nào mà nó vào đến quá 50% của cái POI này rồi. Ví dụ như đây là 100%. Thì khi mà dâu lên ấy, nó quét lên đến cái khu 50 này. Đấy, thì mình sẽ bỏ cái POI này, mình không dùng nữa. Hoặc là nếu mà ai muốn bắt thì bắt buộc phải share chứ không được limit. Limit thì hầu như là mọi người sẽ đay ngay. Đấy, thì đây là một cái vùng mà vẫn có thể dùng được. Thì hiện tại là giá nó đang tiếp cận đến cái vùng này rồi và nó đang muốn phá qua. Vì sao? Ok, mình sẽ quay lại POI này. Mình thấy là gì? Ok, trước cái POI này nó vẫn còn imbalance. Này, nó vẫn còn imbalance. Đó. Đây. Đấy, imbalance. Nó vẫn còn imbalance rất là nhiều ở trên này. Được chưa? Rồi, có nhiều người sẽ lấy imbalance như này, lấy ở cái dâu quét cuối cùng. Cái dâu quét cuối cùng này đến cái dâu thứ ba. Thì đây vẫn là gì? Đây nó vẫn còn imbalance. Thì đây là cái vùng 26. Đó. Thì 26 hoặc là nếu mà lấy cái vùng trên này thì sẽ là 28. Đấy, 26 đến 30 chẳng hạn. Rồi. Đấy. Thì có thể là gì? Ok, nó sẽ quét HH qua để mà dướn lên trên này một tí. Đấy, rồi nó mới cho cấu trúc đảo chứ chẳng hạn. Đó, thì mình mong muốn là như vậy. Vì đây là nó đã gì? Khi tuần trước ấy nó đã có một tí thò qua rồi. Nó đã thò qua cái POI đấy khoảng 1 giá, 2 giá rồi, 1 giá rồi. Đấy, thì có thể là mình sẽ mong đợi thứ hai nó ra cho thứ hai hoặc thứ ba nó cho mình một phát SH phi lên cái khu 26, 28 hoặc 30. Đó. Đấy, và hơn nữa thì trên H4 này mình cũng nhìn thấy là gì? Ok, giá nó đang đi trong một cái kênh. Nó đang tăng lên trong một cái kênh song song. Và mình để ý là gì? Ok, nó tăng rất là chậm, tăng rất là lâu. Và sập thì khá là nhanh. Sập ở đây là sập trong kênh thôi, sập pullback thôi, chứ không phải là sập phá kênh hoặc là sập đảo cấu trúc. Đấy, được chưa? Thì mình đo, thì mình thấy ở đây là gì? Bắt đầu từ trên này đi. Mình thấy là gì? Giá nó đi khoảng bao nhiêu? Đi khoảng 30 đến 35 giá. Thì mình so dữ kiện. Đây, mình so dữ kiện, ví dụ mình có thể là sử dụng cái vệt đo đường này. Dữ kiện từ những cái mức cao của nó đến cái mức giảm của nó, ý là kết thúc cái nhịp pullback của nó ấy. Đấy, xong rồi mình kéo ra những cái nhịp pullback này. Đấy thì nó cũng gần tương đồng với nhau. Thì mình có thể là gì? Ok, dự đoán đó là gì? Nếu con vàng nó lên đến khoảng 27 hoặc 28, nó đâm xuống. Đấy thì nó sẽ đâm xuống đến cái vùng nào? Đấy, có thể là đâm xuống cái vùng nào? Chẳng hạn thế. Ví dụ như đây là các nhịp đầu tiên là cái nhịp này. Sau đó đây thì nếu mà lấy thân không ấy thì mình thấy là nó sẽ ngang bằng nhau. Còn ví dụ mình lấy dâu đi, bật cái này lên.
Ok, lấy dâu thì kết thúc cái nhịp fullback đi. Đấy, xong mình kéo qua đây. Ví dụ như nó lên đến 28 hoặc 29 nó xuống thì nó đã xuống đến cái vùng nào, có thể xuống cái vùng nào. Đấy thì như ở đây là mình thấy là gì, có thể tiếp cận đến cái vùng 899. Nếu mà theo cái dâu này, theo cái nhịp này. Còn theo cái nhịp đầu tiên này thì nó chỉ rơi xuống cái tầm 1895 thôi. 1895 thôi. Thì với một cái vùng như này thì mình sẽ xét là xem nó có cái POI nào không, có thể giữ được nó không. Thì ở đây là gì, một cái POI, một cái POI mình đang xét trong cái trường hợp là gì, nó quét lên 28 nhá. Còn có thể là gì, có thể nó sẽ chạm đây, nó xuống luôn, từ đây vì nó đã phi qua bay một tí rồi. Thì mình cũng có thể gọi nó là SH rồi, nhưng mà nó khá là nhỏ. SH thì mình tầm nó quét tầm 20-30 pip thì nó sẽ tốt hơn. Còn đây là nó mới chỉ có 10 pip thôi, một giá thôi. Đấy thì ví dụ giả định là ok, nó quét năm này cho nó sẽ giảm, thì nó giảm về đâu? Đấy thì nó có thể là giảm về những cái vùng bên dưới này, những cái POI bên dưới này. Đấy, những cái POI bên dưới này. Còn ví dụ như mình xét là nó sẽ lấp imbalance ở cái vùng 28 hoặc 30. Đấy thì nó có thể cận đến cái POI này. Thì mình sẽ bóp về những cái khung bé hơn, ví dụ như M1, H1 để xem nó là cái gì. Đây thì nó là một cái vùng cầu hoặc là một cái OB ở cái khu vực là 1900, 1900. Hoặc là gì, bóp tiếp về những khung bé hơn, ví dụ M15 đi. M15 thì nó khá là không rõ ràng. Đấy thì mình cứ tăng lên. Đấy, cái tăng lên như này. Khi nào mà mình thấy một cái vùng đẹp đẹp ổn rồi thì mình sẽ dừng. Đấy, ví dụ như đây, nếu mà mọi người bóp quá thì bóp ở như này thì khả năng mà trượt thì nó sẽ cao hơn. Còn nếu mà sợ ấy, thì lấy cái gì, lấy order flow, lấy cả một cái order flow như này. Đấy, gần thì sẽ là 1907, mà xa hơn thì vùng 50-50 của cái order flow ấy, đó là 1900. Đó, ok. Đấy thì đấy là gì, trên H4. Thì đây chỉ là một cái giả định của mình thôi, một cái giả thiết, đó là nó tăng thì nó phải hồi về. Đấy, nó phải hồi về, và hồi về thì sẽ hồi về đâu? Đấy thì bình thường ấy, nó vẫn đang ở trong kênh. Nếu mà hồi sâu được ấy thì mình mong muốn là gì, nó hồi xuống cái cạnh của cái kênh này. Đấy thì mình sẽ xét là gì, ok, nếu mà cái khu vực cạnh của kênh này thì mình sẽ có cái POI nào. Đấy thì như ở đây mình sẽ có một cái POI ở đây, cái này thì rất là khó nhìn đúng không? Ok, cứ tăng giảm time frame lên để check. Đấy, ví dụ như M15 thì mình cũng thấy là gì, một cái vùng cầu thôi. Ok, để rõ hơn thì mình sẽ về hôm bé hơn, M5 chẳng hạn. Thì trước đó nó đã quét cái hôm tin CPI ấy, nó đã quét ra rồi. Đấy, xong bắt đầu là gì, nó cho mình một cái vùng cầu, một cái vùng cầu như này. Ok, nó tăng lên, nó tăng lên nhưng mà tăng rất là chậm, Đấy, tăng rất là chậm, và mãi chán chê nó mới bắt đầu nó mới phá qua cái vùng cầu này, phá qua vùng cung này, được chưa? Đấy, nên là nó không mạnh. Nhưng mà xét về cái việc là nó có, nếu mà nó phá kênh hoặc là nó xuống cái cạnh kênh ấy thì nó có thể là về đến cái vùng đấy không. Thì đây vẫn là một cái vùng giữ giá của mình. Đấy thì đây là xuống cái cạnh của kênh rồi. Đấy thì cái vùng 1883 này vẫn là một cái khu vực, nếu mà nó cho mình cấu trúc giảm thì mình có thể là gồng kịch TB về đây. Còn không thì mình chỉ dùng lại những cái vùng nhỏ thôi, những cái vùng gần thôi. Đấy, những cái vùng gần thôi, có ăn là được, chứ đừng có TB ảo tưởng quá là được. Đấy thì đây là một cái view nhanh về con vàng. Đấy, cũng như là một cái thiết lập với liquid như này. Mình thấy là gì, ok, giá nó chạm vùng cung, sau vào bắt đầu là trong quá trình mà nó tăng lên nó pullback ấy, nó tạo ra cho mình là gì, liquid, nó quét liquid của mình ở đây. Đấy, nó quét liquid của mình, xong tiếp tục là nó giảm tiếp xuống bằng cái việc ở đây. Đấy, ví dụ đây, nó giảm tiếp xuống rồi, sau đó là mình thấy là gì, một cái nhịp pullback bật ngược lên. Ví dụ như trong cái đoạn này nó đang đi sideways trong cái biên độ như này, sau đó là gì, nó phi lên, thì nhiều người sẽ buy tại cái vùng POI này đúng không, cái OB này, nhưng mà nó bật lên chỉ một tí thôi, khoảng 1R hoặc 1,5R, sau đó là sập, có nghĩa là nó là cháp ấy. Những cái vùng sinh ra ở cái vùng liquid ấy, thì thường sẽ cháp, nghĩa là nó cũng bị fail ấy.
Rồi tiếp theo nữa, một vùng cầu bắt đầu cho cái nhịp pullback. Đến đây nó cũng chạm, ok, chạm nó bật lên. Ý là nó quét cái TR của mình, cái trên đen của mình. Đấy, nó chạm vào vùng cầu, bật lên. Bật lên nhưng cuối cùng là vẫn không giữ được nữa. Ở đây nó phản ứng khoảng được 1, 2, 3 R. Xong cuối cùng là lại xuyên, lại dính vào cháp. Đúng không? Thì cái nhịp tăng như thế này, mình có thể nghĩ đó là gì? Ở cái nhịp tăng cuối của nó để cho vàng sẽ có một cái nhịp điều chỉnh sâu về những cái vùng bên dưới, có thể là điều chỉnh sâu về những cái vùng thấp hơn, ví dụ như cái vùng này, ví dụ như cái vùng 1532 này, nhưng mà cái này chỉ là giả thuyết thôi. Đó, giả thuyết thôi. Đấy, vì vàng này, mọi người thấy là trong một tuần này nó đi trong một cái khu vực khá là lâu, rất là lâu. Đó, nó đi trong một cái khu vực như này, nó rơi vào tầm xem nào, 2240 ngày là bao nhiêu tháng ta? 12 tháng. 12 tháng, 1, 2, 3, 4, 5, 6 năm. Khá là lâu. Bây giờ mà để nó vàng mà nó xuống đến cái mức độ như thế thì cũng khá là ảo tưởng, đúng không? Đó, thì đây chỉ là một cái nhận định của mình thôi. Đó. Mọi người có ý kiến gì thì hãy comment bên dưới. Mình cùng thảo luận về con vàng này. Hơn nữa là BTC bây giờ cũng khiến rất là nhiều anh em nao đao rồi. Đấy, thì đây là một cái view của vàng. Mọi người có ý kiến thì mọi người comment xuống, mình cùng thảo luận. Ok, cảm ơn mọi người đã theo dõi. Cảm ơn mọi người.